huấn luyện viên Thái Lan Phunking dẫn dắt câu lạc bộ Công an Hà Nội. Theo một tin đáng tin cậy, đội bóng ngành Công an đang đàm phán với huấn luyện viên Mano Phocking, cựu thuyền trưởng đội tuyển Thái Lan. Sau khi chia tay huấn luyện viên Kiatisak trước thời hạn, ban lãnh đạo câu lạc bộ Công an Hà Nội bổ nhiệm giám đốc kỹ thuật Trần Tiến Đại làm huấn luyện viên tạm quyền dẫn dắt đội bóng này ở vòng 19 V-League. Theo một tin đáng tin cậy, đội bóng ngành Công an đang đàm phán hợp đồng với huấn luyện viên Mano Phocking, cựu thuyền trưởng đội tuyển Thái Lan. Trước đây, huấn luyện viên Phocking từng tới sân hàng để xem Công an Hà Nội thi đấu. Hai bên tiến tới rất gần việc ký hợp đồng nhưng cuối cùng đội bóng thủ đô lại kết duyên cùng huấn luyện viên Hàn Quốc Rong Ok-eun. Hiện tại, huấn luyện viên Phocking đang thất nghiệp sau khi chia tay tuyển Thái Lan và muốn trở lại Việt Nam làm việc khi có kinh nghiệm từng cầm quân ở đấu trường V-League. Theo báo chí Thái Lan, huấn luyện viên Kiatisak đang là ứng viên cho vị trí thuyền trưởng của U23 Thái Lan. Sau khi bị loại ở U23 châu Á 2024, huấn luyện viên U23 Thái Lan, ông Isara Sitaro đã bị sa thải và chiếc ghế huấn luyện viên của đội bóng này vẫn còn bỏ trống. Chủ tịch Liên đoàn bóng đá Thái Lan Ban Nurfan tỷ phú Madapang có mối quan hệ rất tốt với huấn luyện viên Kiatisak và rất muốn trọng dụng chiến lược gia này. Dư luận xứ Chùa Vàng cũng rất ủng hộ Zico Thái làm huấn luyện viên tuyển trẻ, tạo nguồn cầu thủ kế cận cho huấn luyện viên Issy Masatada ở đội tuyển quốc gia Thái Lan. Bộ của bóng đá miền Trung kết thúc vòng 18 V-League 2023 đến 2024. Trong bảng đội nửa dưới bảng xếp hạng xuất hiện dày đặc những cái tên của bóng đá miền Trung. Vé xuống hạng và suất play-off ở cuối mùa đang đe dọa nhóm này, nhưng khả năng Thành phố Hồ Chí Minh và Thể công Viettel sẽ tách nhóm ở chặng cuối. Như vậy, cuộc chiến chủ hạng chỉ còn là chuyện nội bộ của miền Trung. Chạy qua không, những điểm vụ giải cứu. Trước vòng 18, Khánh Hòa 10 điểm vẫn là đội chốt sổ, Sông Lam Nghệ An xếp kề trên 15 điểm, tiếp theo là Thể Công 19, Hà Tĩnh 21, Hoàng Anh Gia Lai 21, Thành phố Hồ Chí Minh 22 và Quảng Nam 22. Kết thúc vòng 18, trừ Khánh Hòa, các đội còn lại đều thu về một niềm vui nho nhỏ, 1 điểm. Như vậy, Khánh Hòa vẫn dậm chân tại chỗ, trong khi các đối thủ cạnh tranh trực tiếp vé trụ hạng nới rộng thêm với chính Khánh Hòa thêm 1 điểm quý giá. Riêng đội cận kề nhất là Sông Lam Nghệ An tạo khoảng cách với thầy trò huấn luyện viên Trần Trọng Bình bằng 2 trận thắng điểm. Nhìn kết quả thi đấu ở những lượt trận gần nhất, Sông Lam Nghệ An và Khánh Hòa tụt lại so với các đội bóng đồng hương và đang nằm ở vị trí nguy hiểm nhất. Đây không chỉ là cảm nhận khách quan mà còn đến từ chính lãnh đạo hai câu lạc bộ này. Vì thế, Sông Lam Nghệ An đã quyết định thay huấn luyện viên Phan Như Thuật bằng huấn luyện viên Phạm Anh Tuấn. Ở Khánh Hòa, huấn luyện viên Trần Trọng Bình cũng ngỏ lời kêu gọi thầy cũ Hoàng Anh Tuấn về nắm ghế huấn luyện viên trưởng năm giải cứu đội bóng phố biển. V-League mùa này chỉ còn 8 vòng đấu nữa, quá trễ chăng? Chủ hạng, chuyện riêng của miền Trung. Theo lịch thi đấu còn lại, ngoài những cuộc đụng độ nhau, các đội bóng miền Trung đều gặp khó khi đối thủ là những đội bóng được đánh giá mạnh hơn và có thừa lý do để tăng cường điểm số. Với Khánh Hòa, họ sẽ sớm chạm trán Sông Lam Nghệ An ở vòng 19. Đây chính là trận đấu mà huấn luyện viên Trần Trọng Bình của Khánh Hòa thừa nhận mang tính quyết định số phận tương lai đội bóng. Nếu thắng, Khánh Hòa sẽ rút ngắn khoảng cách với chính Sông Lam Nghệ An xuống còn 3 điểm. Nếu thua, cách biệt sẽ lên 9 điểm. Một khoảng cách vô cùng bất lợi trong chặng nước rút này. Hơn thế, tiếp theo Khánh Hòa phải tiếp đối thủ nhóm cuối nhưng mạnh Thể công Viettel vòng 20, gặp láng giềng đang cạnh tranh huy chương mờ. Bình Định ở vòng 21, tương tự là Hà Nội FC vòng 22 về sân nhà tiếp Quảng Nam vòng 23. Sau đó vòng 24 làm khách của D. Thanh Hóa vòng áp chót làm khách của tỉnh Nam Định và cuối cùng trở về sân nhà tiếp Thành phố Hồ Chí Minh. Với Sông Lam Nghệ An, sau trận cầu 6 điểm với Khánh Hòa, thầy trò huấn luyện viên Phạm Anh Tuấn lần lượt gặp mờ. Bình Định sân khách, B Bình Dương sân nhà, tỉnh Nam Định sân khách, D Thanh Hóa sân nhà, Quảng Nam sân khách, Hà Tĩnh sân nhà và chốt hạ với Thể công Viettel sân khách. Không kém phần khó khăn, Hà Tĩnh cũng lần lượt gặp Thành phố Hồ Chí Minh sân nhà, Hoàng Anh Gia Lai sân khách, Hải Phòng sân khách, Công an Hà Nội sân nhà, Thể công Viettel sân nhà, tỉnh Nam Định sân khách, Sông Lam Nghệ An sân khách và D Thanh Hóa sân nhà. Trong khi đó, Hoàng Anh Gia Lai sẽ làm khách Hà Nội FC tiếp Hà Tĩnh trên sân nhà, Thành phố Hồ Chí Minh sân khách, D Thanh Hóa sân nhà, M Bình Định sân nhà, B Bình Dương sân khách, Công an Hà Nội sân khách và Hải Phòng sân nhà. Với Quảng Nam lần lượt sẽ chạm trán D. Thanh Hóa sân khách, B Bình Dương sân nhà, Hà Nội FC sân nhà, M Bình Định sân khách, Khánh Hòa sân khách, Sông Lam Nghệ An sân nhà, Thành phố Hồ Chí Minh sân khách, tỉnh Nam Định sân nhà. Ở 8 lượt đấu còn lại, có vẻ 5 đội bóng miền Trung đều gặp phải độ khó như nhau. Nhưng có vẻ Khánh Hòa và Sông Lam Nghệ An bất lợi nhất khi 4 lượt đấu liên tiếp sắp tới, ngoài đụng độ nhau. Họ đều gặp những đối thủ đang rất cần điểm cho cuộc đua danh hiệu.